Làng Gò Cỏ nằm trong trung tâm của không gian văn hóa Sa Huỳnh, là một ngôi làng ven biển còn giữ nguyên được những di tích cổ hàng trăm năm, gành đá hàng triệu năm, thắng cảnh hoang sơ, người dân thân thiện hiếu khách. Những điều ấy đã khiến Gò Cỏ trở thành địa điểm du lịch cộng đồng nổi tiếng ở Quảng Ngãi. Những con tàu đánh cá ở làng Gò Cỏ tạo điểm nhấn rực rỡ trên bề mặt biển xanh. Những chiếc tàu dù nhỏ bé nhưng chứa đựng bên trong nhiều câu chuyện, nỗ lực và khát vọng của người dân làng Gò Cỏ. Cái này người dân đang phơi gì vậy anh? Cái này người ta gọi là rong biển đó bạn. Rong biển. Cái này là nấu canh rất là ngon. Canh rong biển bạn đã nghe chưa? Dạ có. Khi mà mình phơi như vậy xong mình về mình có ướp muối hay là mình có làm gì không? Không cần bạn ạ. Cái này chúng ta phơi cho khô thôi. Phơi khô rồi chúng ta có thể về chúng ta trữ được. Là ngoài món canh rong biển ra mình còn nấu thêm được món gì không anh? Nó còn có một món gọi là rong biển sấy, rất là ngon. Rong biển sấy em có ăn rồi. Em có thấy là ở Quảng Ngãi mình có một món là nước rong biển nữa, thì không biết là phải làm từ cái Đúng này rồi. không anh? Đúng rồi, làm từ cái thành phần của rong biển này luôn á. Dạ. Những tảng đá ở Gò Cỏ thường phủ đầy rong. Dưới ánh nắng mặt trời, sắc xanh của rong và nước biển trở nên tương phản với sắc đen của đá. Để thu hoạch được rong biển, người dân phải đi bộ hàng giờ trên những mỏm đá đen trơn trượt, dầm mình trong nắng gắt, trong gió biển, dùng liềm cạo từng mảng rong bám chắc trên đá. Rong biển được người dân ví là lộc biển, bởi rong biển chứa nhiều khoáng chất, có thể làm thuốc, thực phẩm với nhiều tác dụng quý. Cái này sao nó có hai màu vậy anh? Cái màu xanh này nó là còn tươi này. Khi chúng ta mới vớt lên đó, là nó màu như thế này. Khi chúng ta phơi nắng một thời gian thì nó sẽ ra màu như thế này. Vậy là khi mà mình phơi một cái mẻ rong biển mà nó hoàn toàn là màu xanh sậm như thế này thì là mình thu hoạch được. Nó khô luôn. Khi nào chúng ta phơi mà nó khô luôn á, chúng ta mới thu hoạch được. Gành đá làng Gò Cỏ là kết quả của quá trình phong hóa tự nhiên từ các hoạt động đứt gãy phun trào của núi lửa, hình thành nên những phiến đá nhiều màu sắc khác nhau với đủ loại hình thù kỳ thú, có niên đại 250 đến 400 triệu năm, cùng thời kỳ khủng long còn tồn tại. Từ bao đời nay, gành đá làng Gò Cỏ gắn liền với cuộc sống của người dân nơi đây. Gành cung cấp đủ các loại sản vật từ ốc, nhum, nha, hào, rong biển đến các loại tôm cá mực theo từng mùa.
màu, nhưng mà đặc biệt là nó có màu đen á anh. Đúng rồi, đây là do tác động của núi lửa, sự phun trào của núi lửa và sự đứt gãy địa chất. Đúng là khi mà đứng trên đây á, thì em cảm thấy thiên nhiên rất là hùng vĩ. Nơi đây có cảnh quan đẹp mà tới nỗi mà em phải thốt lên là wow, sao mà ở đây hoang sơ và hùng vĩ thế như vậy. Khi mà đứng đây á, làm giống như là mình hòa vào với thiên nhiên luôn. Bởi vì vừa có thể nhìn được đá nè, vừa có thể nhìn được núi và biển. Ở đây là sự kết hợp rất là tự nhiên giữa biển, giữa đá và núi. Nếu mà khách du lịch đến đây á, họ có thể vừa ăn vừa chơi tắm biển, mà có thể lên đây để mà nhìn ngắm những chiếc thuyền, nhìn ngắm biển cũng như là check in sống ảo ở đây rất là tuyệt vời ha. Đúng rồi em, có rất nhiều bạn trẻ lên đây nè, check in sống ảo nè, rồi các bạn có thể đi picnic. Bước từng bước trên mỗi tảng đá, Kim Ngân cảm thấy hứng khởi và tò mò khám phá những điều mới mẻ về nhiều hang đá tự nhiên gắn liền với những câu chuyện ở làng Gò Cỏ như Sủng Muối, Lúc Khúc, Bến Bà Thân, Giếng Ông Địa, hang Gành Trên, hang Sáo, hang Tịnh, Đầu Chọi. Cái gành đá này thì có rất là nhiều hang. Hồi xưa thì nó có nhiều cái gành đá và nhiều cái hang là dơi và các loài chim họ cư trú. Và còn xưa hơn nữa, vào thời chiến tranh bom rơi đạn lạc thì người dân và bộ đội địa phương ở nơi đây thường trú ẩn trong các cái hang này. Vậy là ngày xưa khi mà chiến tranh thì người dân địa phương vô đây anh? Đúng rồi em. Người dân và bộ đội địa phương của chúng ta sẽ trú ẩn trong những cái hang này để tránh bom rơi đạn lạc và tránh cả cái địch nữa. Trái ngược với không khí nắng nóng bên ngoài, bên trong hang rất mát. Ngồi ở đây, chúng tôi có thể cảm nhận rõ tiếng sóng biển vỗ rì rào và những lời thì thầm của gió. Đặc biệt, hơi lạnh tỏa ra từ đá làm cho không gian nơi đây trở nên dịu mát, tạo cho chúng tôi cảm giác dễ chịu và thư giãn. Sau khi tận hưởng khoảnh khắc nghỉ ngơi trong hang, chúng tôi lại tiếp tục cuộc hành trình khám phá làng Gò Cỏ. Bãi biển là nơi thân thuộc gắn liền với sinh kế của người dân làng Gò Cỏ. Là nơi những chiếc thuyền nan nằm tạm gác đợi ngày mới lại ra khơi. Là nơi ngư dân vá lưới đánh cá. Và đâu đó còn là nơi người vợ đợi chồng mang cá từ khơi xa trở về. Từ bao đời nay, biển nơi đây vẫn luôn như thế, hiền hòa, hoang sơ, bình lặng bên cạnh gành đá hàng trăm triệu năm tuổi. Hằng có cảm giác gì khi ngồi trên ghe thuyền như thế này? Em cảm thấy rất là thích thú, bởi vì đây là lần đầu tiên mà em có cơ hội được ngồi ở trên một cái chiếc thuyền nan và trải nghiệm làm ngư dân ở đây. Thì cái cảm giác khi mà mình được ngồi lên đây, lên giữa sóng biển và thả lưới bắt cá, nó mang lại cho em cái cảm giác yên bình đó anh. Đúng rồi. Và bây giờ em đã có thể đến gần hơn được với lại cuộc sống của người dân. Em hiểu được là cái sự cực khổ khi mà người dân phải chèo ra biển đánh bắt cá. Đây cũng là một nét đẹp lao động của người dân làng Gò Cỏ của chúng ta. Dạ. Các người dân ở đây gọi cái này là cái ống đỏ. Chúng ta sẽ quăng xuống nước và bắt đầu chúng ta kéo. Để cảm nhận được vẻ đẹp của gành đá một cách tuyệt vời nhất, chúng tôi chọn trải nghiệm chèo thuyền nan. Đây được xem là một trong những dịch vụ cộng đồng tại công viên di sản làng Gò Cỏ. Sau khi trải nghiệm thả lưới xong thì bây giờ sẽ cùng mình đi trải nghiệm những cái hoạt động khác nhé. Dạ. Đan lưới và vá lưới đánh cá không chỉ là công việc mưu sinh mà còn là một phần không thể thiếu trong văn hóa truyền thống của người dân làng Gò Cỏ. Nét đẹp lao động này thể hiện sự kiên nhẫn, tỉ mỉ của con người nơi đây.
Nghề biển là nghề có truyền thống lâu đời của người dân làng Gò Cỏ, và đa số ở đây á, cả nam và nữ đều có nghề đan và vá lưới một cách rất là thuần thục để họ có thể dùng trong cuộc sống hàng ngày. Và bây giờ xin mời Ngân cùng trải nghiệm đan lưới nhé. Dạ. Ngay khi bước chân vào làng Gò Cỏ, Kim Ngân bị cuốn hút bởi bàn tay khéo léo và sự tài năng của người dân làng biển. Mỗi mẫu lưới đan như một tác phẩm nghệ thuật chứa đựng tình yêu và câu chuyện của người dân làng Gò Cỏ. Con chào cô. Dạ. Cô cho con hỏi là mình làm nghề đan lưới này được bao lâu rồi cô? Nghề đan lưới này thì nó lâu đời lắm rồi. Đời hầu đời ông nội ông cố đồ kể lại là làm cái này nó lâu lắm. Cô đan như vậy thì tầm bao lâu thì sẽ được một tấm lưới cô? Tôi cho lâu lắm. Lâu lắm hả cô? Nhưng mà mình chuyên tì miết á thì phải mấy tháng nó mới được một tấm lưới. Cô ơi, không mấy giờ cô chỉ cho con thử đan lưới lần xem sao cô. Tại vì nãy giờ con thấy cái tay của cô làm mình cũng đơn giản nên là con cũng thử sức. Bây giờ con qua đây. Con cầm vậy nha. Đó, cái tay đây là con ngón đây nè, là con để vô chỗ đây. Đó, rồi mới có cái dây đây nè, là con đưa xuống đây. Rồi con mới xỏ vô cái mặt lưới đây, rồi con kéo xuống cho nó đầm vậy nè. Rồi con mới nắm cái dây đây nè, con quạt vô là con nó. Đó, vậy nè. Rồi kéo xuống đây. Kéo xuống, thỏ rồi, bây giờ đầu rồi thỏ rồi. Rồi kéo xuống, tùy xuống đây. Thấy chưa, nó trút mắt thấy không? Nó trút mắt nó không được, thấy chưa? Sao con thấy tay cô làm nhanh quá mà qua tới con lúc Không được, thấy chưa? Vậy cho nó khó lắm, thấy bây giờ con đã hiểu được cái cảm giác của cô ngày đó rồi. Nè, nó dài vậy nè. Cầm nhìn cái bát này mình xỏ trên đây dài cái là mình hút vào cái đó, nó được hay không? Dạ. Ta đã xỏ vô đó. Kéo lên. Sau khi hạt đan và vá lưới xong thì Ngân cảm thấy như thế nào? Dạ em cảm thấy cũng rất là khó. Đó là đối với riêng em nha. Còn nếu như mà những người nào người ta có khiếu hơn thì chắc là sẽ dễ dàng hơn một chút. Nhưng mà ngoài cái việc là thấy học cái này khó thì em còn rất là khâm phục cô cũng như là những người dân ở đây. Bởi vì vừa chịu thương vừa chịu khó, và em cũng hiểu được phần nào cái sự cực khổ của ngư dân ở biển. Ngoài trải nghiệm đan lưới ra thì bây giờ mình sẽ mời Ngân đến với một trải nghiệm khác, đó là trải nghiệm làm gốm. Wow, ở đây có làm gốm nữa hả anh? Đúng rồi. Thì em rất là thích làm gốm. Rồi xin mời Ngân. Dạ. Nặng lên hình tròn nè. Đó. Nặng hình tròn xuống. Đúng rồi. Đó. Xong rồi. Sau đó chúng ta sẽ đàn cái gì đó. Sắp ra cái chén rồi đó. Cái này mình Nghề gốm ở đây thì người ta sẽ thường làm bằng thủ công hết. dạ. Sản phẩm thường là những cái nồi có nắp và những cái nêu hay là những cái son nhỏ đó. Và có những cái chén nữa và ly uống trà, làm cái tách trà cũng có nữa. Thấy du khách tới đây ngoài trải nghiệm người ta có thể mua về để làm kỷ niệm hả anh? Đúng rồi. Ngoài trải nghiệm thì người ta có thể mua về để làm quà. Với những người mà thích khám phá như em thì cái hoạt động thử làm gốm như thế này cũng rất là thú vị. Anh sắp ra cái chén này. Sao làm được cái chén hay vậy? Cố gắng quay cho đều vào. Thêm nước đi em. Lúc em nhìn ở trên tivi thì em thấy người làm gốm người ta làm rất là điêu luyện và làm rất là dễ dàng, nhưng mà khi mà tới mình làm thì mới thật sự là
cảm thấy cái nghề này nó Rất là khó phải không? khó. Dạ. Nghề làm gốm này thì cần phải rất là tỉ mỉ, rất là cẩn thận. Và như các dân gian thường nói á, thì trăm hai không bằng tay quen. Ngân đang làm cái gì đó? Dạ em đang làm một cái chén. Em nghĩ là cái chén có thể là đơn giản nhất rồi. Nhưng mà như là mình nhìn ra là có một cái chậu bông rồi đấy. Dạ thôi kệ nó, nhưng mà mình không ăn cơm được thì mình để chân bông luôn. Để chân bông luôn ha. Rồi Ngân thấy cái chén chưa? Cái chén của anh nhưng mà cái hơi cạn phải không? Đúng rồi. Này chén chấm hả? Đúng rồi đó, chén chấm. Trải nghiệm làm gốm không chỉ giúp Kim Ngân hiểu sâu hơn về nghề truyền thống, mà còn là cơ hội để bản thân thư giãn, tạo ra sản phẩm của riêng mình, mang về lưu giữ như một kỷ niệm quý giá. Làng Gò Cỏ thực sự là một điểm đến hấp dẫn trong không gian văn hóa Sa Huỳnh ở Quảng Ngãi. Mình làm cái chén xong rồi nè. Em cũng làm cái bình bông xong rồi nè. Bình bông hả? Nhìn cũng khá là độc và lạ đấy. Thì nghệ thuật là bao giờ giới hạn đúng không anh? Nên là mình thấy nó đẹp thì là nó đẹp, thấy nó trừu tượng là trừu tượng. Sau khi làm gốm xong á thì em mới biết được tại sao cái làm gốm này nó lại trở thành một phong trào rất được giới trẻ hiện nay yêu thích. Bởi vì khi mà làm gốm á thì mình có thể vừa xả stress nè, vừa có thể tăng sức sáng tạo của bản thân mình. Chẳng hạn giống như hồi nãy em nói với anh là em sẽ làm cái chén nhưng mà nó không ra thì em sẽ bù đắp bằng cái khác, chẳng hạn là bình bông nè. Đúng rồi. Là vô số những cái khác. Và khi mà có được một cái thành phẩm do chính bản thân mình làm ra thì mình đem về nhà mình làm kỷ niệm. Mỗi lần mà mình cảm thấy mệt mỏi hay là gì đó mình có thể lấy ra mình ngắm, cũng là một thú vui. Rất là cảm ơn anh Thịnh ngày hôm nay đã đồng hành và chỉ cho em rất là nhiều điều thú vị ở làng Gò Cỏ Quảng Ngãi này. Rất là cảm ơn Ngân đã đến tham quan làng Gò Cỏ và trải nghiệm những cái điều thú vị ở đây. Dạ. Rất cảm ơn quý vị và các bạn đã đồng hành cùng Vivo Việt Nam. Hy vọng rằng sau chương trình quý vị có thể bỏ túi thêm được một địa điểm thú vị vào hành trình tham quan khám phá của mình. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở những chương trình tiếp theo.